See, uncle wear gloves. Ngồi ở trong như vậy nè. Thấy nhiệt độ đang là hôm nay có lẽ sẽ là ngày đi chơi chính trong cả chuyến đi này, khi mà chúng mình sẽ cùng nhau đi chơi tuyết ở trên núi Monarch và tắm suối nước nóng trên đường về sau đó. Và hôm nay thì cả Alexis và Alex đều off, cho nên là tụi mình sẽ có đủ đội hình 6 người để đi cả ngày cùng với nhau. Từ nhà mà đi lên đến nơi thì cũng sẽ mất khoảng 3 tiếng đồng hồ, nhưng do tối hôm qua uống hơi bị nhiều cho nên là sáng nay mình bị hangover kinh khủng luôn, kiểu lừa đường nguyên một chặng đường luôn á. Nhưng mà được cái là cảnh trên đường thì đẹp xỉu, cho nên là nhiều lúc dù là đang thiêm thiếp nhưng mà mình vẫn phải ráng tỉnh dậy để quay lại. They have so much land here. What is this here? Is the RV? Đây cũng có thể xem là chặng road trip đầu tiên của mình ở Mỹ, rất là đáng nhớ. Trên chuyến xe mình có chợt nghĩ là có lẽ có rất là nhiều người sinh ra và lớn lên ở những cái quốc gia nhiệt đới như là Việt Nam như mình thì đều rất là mong sẽ tới một ngày có thể đi đến được những nơi mà thấy hay được chạm vào tuyết. Cho nên là trên cái chặng đường đi đến nơi á, mình kiểu thấy rất là hào hứng vì cuối cùng thì mình cũng có thể có được cái trải nghiệm này. Đi được một nửa chặng đường thì xe của mình cũng dừng lại để mọi người đi restroom. Nhìn tuyết thấy băng băng như vậy á, nhưng mà mình thì không có thấy lạnh lắm. Hay là do mình thích lạnh với quen với thời tiết mấy bữa nay rồi ta. Mọi người có nhìn thấy cái đỉnh tuyết trắng trắng đó không? Nhìn đẹp ha, nhưng mà không có phải là tụi mình sẽ đi lên tới tận đó đâu. Khúc trượt tuyết thì nó sẽ nằm ở cái khúc tuyết trắng trắng ở bên dưới á, ở những cái ngọn đồi mà thấp hơn. I think I like this little life. This little life. I think I like this little life. This silly little life. Cuối cùng cũng tới nơi rồi nè. Hôm nay thì cuối tuần cho nên là cũng khá là đông gia đình đến đây để chơi. Tính ra thì hôm nay là một ngày trời xanh và nắng đẹp. Thời tiết rất là lý tưởng để lên trên đây. Alan, can you tell where are we now? I biết đâu. We're at the sledding tubing place. I don't know what it's called. Monarch Park? What are we doing here? Hey, coi, hold on. No one there. We're at Monarch Mountain. Monarch Mountain tubing. Maddie! Maddie! Almost there. Maddie! Okay, next. Snow, look at this. Mình với mọi người thì đều trang bị khá là kỹ, từ bao tay, giày đi tuyết, áo khoác dày để không bị lạnh và bị ướt. Mary thì cũng là lần đầu tới đây cho nên là em bé hơi sợ trời lạnh, cho nên anh chị của mình muốn là Mary đeo găng tay, nhưng mà Mary nhõng nhẽo không có muốn mang. Phải mất một khoảng thời gian để dụ bé đeo bao tay để bé chơi tuyết thì bé mới đeo. It's cold. It's cold. You want to wear your gloves now, Maddie? Wanna go? You don't want to wear gloves? Okay, you don't want to touch the Yeah, you snow. want to touch snow? But it's cold, okay? Snow is See, very Daddy cold. wear gloves. Daddy wear gloves. See, Uncle wear gloves. See, Uncle wear Anybody gloves. wear gloves. Yeah. Daddy throw it. Daddy throw. Ready? One, 1, 2, 3. Look. Okay. Throw on, mommy. You want Daddy throw on Maddie? No. One, two, No. three. 1, 2, 3. Your turn, turn. but you gotta Maddie, wear it's gloves. very cold. Tuyết trắng nó phủ khắp nơi đẹp lắm luôn. Kiểu mình cảm giác giống như là những cái hình ảnh núi tuyết, rồi đồi tuyết, rồi thiên nhiên mà trong mấy cái bộ phim mà từ trước đến giờ mình xem á, bây giờ nó tràn về thành cái hiện thực ngay trước mắt mình vậy á. 1, 2, 3, Maddie. Beautiful. That's okay. It's so white. You see the tongue? Yeah, her tongue's there. We'll keep the tongue. Maddie, say hi. Maybe we just play right here for her.
Yeah, no one actually turns here, so you can put it here actually. Do mình là cái người mà mới lần đầu đến đây, còn mọi người thì đã đến đây nhiều lần rồi, cho nên mình là người duy nhất thử chơi cái trò snowboard này. You guys can go first. Yeah, okay, okay. Thank you. Kiểu ban đầu mình nghe chị mình rủ đi trượt tuyết á, thì mình cũng có hơi sợ, vì nói trượt tuyết á thì mình sẽ nghĩ là trượt trên cầm hai cái cây gậy rồi trượt mấy cái tấm ván mà cái kiểu ào ào như vậy nè. Nhưng mà mình cũng định là nếu mà như vậy thì mình vẫn sẽ chơi thử, tại vì kiểu muốn trải nghiệm. Nhưng mà khi mà tới đây á, thấy mấy cái phao, thấy là sẽ chỉ trượt trên mấy cái phao như vậy thôi, thì mình cũng kiểu dễ thở hơn. You guys are 3 and 4. If you want to go, you can go. Okay. Or you can wait if you're waiting on people. Wait on him. Why is not? Can you push me? Whoa. Whoa. Yeah. Lẹ. Tưởng nó lật không? Vé thì được chơi trong 1 tiếng mà mình cũng quên mất cái giá là bao nhiêu rồi, tại vì anh Alan mua cho mình thì hình như là 20-30 đô gì đấy. Thì trong 1 tiếng đó mình cứ chạy lên chạy xuống để chơi, trong lúc mọi người cùng chơi với Mary. Ở đây không có lạnh lắm, bây giờ thấy nhiệt độ đang là âm 1 độ C nhưng mà cũng không lạnh lắm. Có thể là vì trời nắng. Cảm giác thì nó cũng giống như mấy trò cảm giác mạnh trong công viên, tại vì lúc đầu thì còn hơi rén hơi sợ, nhưng mà trượt nhiều lần thì nó cũng quen. Nhưng mà đi nhiều, đi lên đi xuống như vậy thì mình cũng bắt đầu hơi bị mệt, tại vì lên trên cao như thế này thì oxy sẽ loãng hơn so với dưới mặt đất. Ôi, có ăn cáo của nó không? Hả? Cáo không ăn, ăn cáo. Mình đã có một cái khoảng thời gian rất là chill và tận hưởng cái việc chơi tuyết ở đây. Nó làm mình cảm thấy là mình muốn đi tới thử ở nhiều nơi có tuyết khác nhau nhiều hơn nữa, để xem là nó khác biệt như thế nào. Sau vài tiếng thì tụi mình bắt đầu leo xuống và quay trở về để đi đến địa điểm tiếp theo là suối nước nóng. That's what you get for trying to hurt me. Hold hand. Hold hand. Aww. Aww. Hold hand, hold hand. One, two. Thì trên đường về ai cũng đói bụng, cho nên tụi mình đã ghé một cái quán burger local và ăn rất là ngon xỉu lên xỉu xuống luôn. Mình cảm thấy là nó ngon hơn mấy cái quán mà ở Cali nữa, hay là có thể là do mình đói quá. Đi một đoạn nữa là tụi mình tới được nơi tắm suối nước nóng. Mình nghĩ là sau một ngày dài và khá là mệt, cộng thêm cái việc là đêm hôm qua nhậu nữa, cho nên là mọi người đều rất là trông chờ sẽ được thả mình thư giãn. Nhưng mà khi đến đây thì đã có một cái vấn đề xảy ra. Nhìn từ xa mà lúc đi gần tới là mình đã thấy nó khá là đông rồi, và khi đi tận vào khu bên trong thì đúng là đông thiệt. Ngồi ở trong như vậy nè. Nó làm cho cả nhà mình cũng kiểu ngần ngại bước xuống, vì nó sẽ thấy là không có thoải mái lắm, và đặc biệt là có em bé nữa. Cho nên là tụi mình đã quyết định là không tắm nữa mà leo lên xe để đi về, và vẫn tiếp tục là một chặng đường khá dài để quay lại nhà.
tối đến thì tụi mình đã dừng chân ở một nhà hàng Việt Nam và ai cũng gọi bún bò và tô nào tô nấy đều rất là to. Yes, please. Đoạn này là đã về tới nơi, ai cũng mệt, mình và anh chị của mình cũng pack đồ sẵn để ngày hôm sau phải ra sân bay sớm. Đây có thể coi như là đã kết thúc chuyến đi chơi Denver lần này. Sáng hôm sau, do chuyến bay của mình bay về Nam Cali sớm hơn anh chị của mình về phía Bắc Cali 1 tiếng, cho nên mình đã thức dậy từ 4 giờ rưỡi sáng để một mình đi ra sân bay trước. Cảm giác đi một mình, về lại cũng một mình cũng thú vị lắm nha. Kiểu lần này mình có dịp ngắm kỹ hơn sân bay ở Colorado. Mới 5 giờ sáng mà cái số lượng người bay đến nó đông dễ sợ. Đi qua hải quan mà phải xếp hàng nối đuôi nhau. Để mà cảm nhận thì chuyến đi này đối với mình là không có gì để phàn nàn, vì mình được trải nghiệm rất là nhiều thứ hay ho và mới mẻ. Những thứ mà từ trước khi sang Mỹ mình đã mong là mình sẽ sớm có thể trải nghiệm. Và đi xong chuyến này là mình lại càng muốn đi nhiều hơn. Kiểu đi hết các tiểu bang của Mỹ và được đi thêm nhiều cái nước khác nữa. Lần này bay về thì mình cũng đi về một cái sân bay khác, đó là sân bay John Wayne. Sân bay này thì nhỏ hơn và gần chỗ của mình ở hơn rất là nhiều. Lúc này thì mình cũng đừ lắm rồi, kiểu mấy hôm sau là mình đổ bệnh một trận kéo dài cỡ 2 tuần luôn á. Ok, vậy là video này là video kết thúc cái chuyến đi Denver của mình. Hẹn gặp mọi người ở chuyến đi tiếp theo của mình nha. Video tiếp theo của mình là mình sẽ đi Chicago. Mọi người đừng quên like và subscribe để theo dõi tiếp nha. Bye. I don't want this in